ở nhà không ạ? Anh vừa đi có việc rồi. Thế á? Vâng, em về sửa xe con xe đen ở chỗ dưới góc cây mít đây phải không anh? Đúng rồi. Vâng, Anh vừa đi có việc xong. Thế á? Vâng, thế Em vừa đến à? vâng em vừa đến. Thế nếu mà anh không ở nhà thì em cứ sửa đó nhá. Cứ sửa đây, có gì anh chuyển khoản đâu nhá. Vâng, tí nữa khi nào xong em sẽ gọi cho anh nhé. Ok. Vâng, ok anh nhé.
Alo, Alo. anh ơi, xe em sửa xong rồi, anh về chưa nhỉ? Ui, anh đang bận nhiều việc quá. Thế á? Có gì em chuyển khoản cho anh được không? Vâng, vâng, thế cũng được. Rồi, Tí nữa. em gửi số tài khoản qua cho anh nhé. Vâng, vâng. Em lấy anh 350 thôi. Tí nữa có gì anh chuyển khoản cho em là được. Em sửa xong, vâng, em sửa xong hết rồi, tí nữa anh về kiểm tra hộ em ấy nhé. Ok. Vâng, vâng. Mai anh về anh kiểm tra nhé. Vâng, ok anh nhé. Ok em. Vâng, vâng. Em chào anh.